Chào mừng quý vị, chào mừng những nhà nông tâm huyết đã đến với bài phân tích chuyên sâu ngày hôm nay. Thực sự mà nói, nếu nhìn ra khắp nơi trên thế giới lúc này, hệ thống canh tác nông nghiệp sử dụng hóa chất đang đi đến những giới hạn vô cùng khắc nghiệt. Đất đai thì ngày một suy kiệt, bạc màu. Trong khi đó, chi phí cho phân bón, thuốc trừ sâu, vật tư đầu vào cứ thế tăng phì mã không có điểm dừng. Áp lực tài chính đè nhặc lên vai người làm nông. Nhưng có một sự thật vô cùng bất ngờ, đó là giải pháp cho bài toán hóc búa này đôi khi lại nằm ngay dưới chân chúng ta, hoàn toàn miễn phí. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách và giải mã một cuộc cách mạng thực sự, một bước đột phá trong canh tác hữu cơ. Đó chính là phương pháp tạo ra phân lỏng cỏ dại JADM, hay còn gọi là JLF. Đây hoàn toàn không phải là một công thức ủ phân bón lá thông thường đâu. Đây thực sự là đỉnh cao của nghệ thuật chuyển hóa, biến những thứ tưởng chừng như đồ bỏ đi, vô dụng nhất thành một nguồn dinh dưỡng cao cấp nhất, dồi dào nhất cho cây trồng. Và điều tuyệt vời nhất, chi phí để làm ra nó chuẩn xác là không tốn một xu nào. Thử dừng lại một nhịp và suy ngẫm về điều này nhé. Hàng thập kỷ qua, hệ tư duy canh tác truyền thống đã luôn gieo vào đầu người trồng trọt một nỗi ám ảnh. Đó là vườn tược thì phải sạch bóng cỏ, phải nhổ sạch, cuốc sạch, thậm chí là phải dùng đến những loại hóa chất diệt cỏ độc hại nhất để triệt tiêu mọi mầm mống, với niềm tin rằng cỏ dại đang tranh giành sự sống của cây trồng. Chúng ta đã và đang dành ra những giờ đồng hồ rã rời, đổ mồ hôi sôi nước mắt dưới cái nắng gắt, hoặc tiêu tốn những khoản tiền khổng lồ cho các thùng thuốc diệt cỏ. Nhưng kết quả là gì? Chúng ta đang vứt cỏ đi cả một kho tàng dinh dưỡng vô giá. Sẽ ra sao nếu những bụi cỏ dại, những thứ luôn bị coi là kẻ thù số một kia, thực chất lại chính là nguồn phân bón sinh học tinh túy nhất, giá trị nhất trên toàn bộ khu vườn? Tiến sĩ Juan Sancho, bậc thầy sáng lập ra phương pháp JADM, đã giáng một đòn mạnh mẽ để lật ngược hoàn toàn thế cờ này. Cỏ dại không bao giờ là kẻ thù. Ngược lại, chúng chính là những nhà máy sản xuất dinh dưỡng tự nhiên, hoạt động ngay đêm và hoàn toàn miễn phí mà mẹ thiên nhiên đã ưu ái ban tặng cho đất đai. Được rồi, để nắm bắt trọn vẹn triết lý này, bài phân tích hôm nay sẽ đi qua 6 nội dung cốt lõi. Chúng ta sẽ bắt đầu với nghịch lý cỏ dại, sau đó đào sâu vào khoa học ủ kỵ khí, chỉ ra những sai lầm ủ phân thường gặp. Nửa sau của chương trình sẽ là phần thực hành với quy trình pha chế JLF, cách sử dụng an toàn, và cuối cùng, đích đến vĩ đại nhất, tự chủ nông nghiệp. Bước vào phần 1, hãy cùng đập vỡ những định kiến cũ kỹ và khám phá nghịch lý thực sự của cỏ dại. Đây là lúc chúng ta cần định nghĩa lại vai trò của cỏ. Thực chất, cỏ dại chính là những thợ mỏ khoáng chất vô cùng mẫn cán. Quý vị biết đấy, trong nông nghiệp hiện đại, việc sử dụng máy cày bừa hạng nặng và phân bón hóa học lâu năm đã vô tình tạo ra một tầng đất nén dẻ, khô cứng như đá ở bên dưới mặt đất. Rễ của các loài cây trồng nông nghiệp thường rất nông, yếu ớt và hoàn toàn bất lực trượt tầng đất cấy cứng ngắc này. Chúng chỉ loanh quanh ăn phân bón trên bề mặt. Nhưng cỏ dại thì khác. Chúng sinh ra là để sinh tồn. Cỏ dại sở hữu hệ thống rễ cực kỳ hung hăng, cứng cáp, đóng vai trò như những mũi khoan sinh học đâm xuyên qua lớp đất nén dẻ đó. Tại những tầng đất sâu tích bên dưới, nơi mà rễ cây trồng không thể vươn tới, rễ cỏ dại miệt mài khai thác, hấp thụ các khoáng chất đã bị khóa chặt. Chúng hút lên nào là nitơ, phosphor, kali, cho đến canxi, magie, silic, cùng vô số các nguyên tố vi lượng quý hiếm khác. Sau đó, chúng kéo toàn bộ khối tài sản khổng lồ này từ dưới lòng đất tối tăm lên bề mặt và tích lũy toàn bộ vào trong chính thân, cành, lá của chúng. Nếu đặt lên bàn cân, sự khác biệt thật sự quá sức tưởng tượng. Một khu vườn sạch bóng cỏ theo kiểu canh tác hóa học truyền thống, nhìn thì có vẻ gọn gàng, nhưng thực chất đó là một vùng đất đang chết dần chết mòn. Ở đó, hệ sinh thái đất bị phá hủy, rễ cây trồng bị giam cầm trong một tầng đất mặt nghèo nàn, cạn kiệt sinh khí. Nó giống như một bệnh nhân phải sống thoi thóp, phụ thuộc hoàn toàn vào dây truyền dịch là những túi phân bón hóa học đắt đỏ, chơi vơi và thiếu bền vững. Trái ngược hoàn toàn, triết lý JADM mở ra một con đường khác biệt, thiết lập một chu trình tuần hoàn dinh dưỡng bản địa. Nghĩa là sao? Thay vì nhổ cỏ rồi đem đốt, hay xịt thuốc độc để hủy hoại, chúng ta chủ động thu hoạch đám cỏ dại đó và tiến hành ủ thành phân lỏng GLJ. Bằng cách này, toàn bộ lượng khoáng chất đa vi lượng cực kỳ quý giá mà những người thợ mỏ cỏ dại đã vất vả khai thác từ lòng đất sâu, nay được trả lại trọn vẹn cho chính mảnh đất đó. Và quan trọng nhất là chúng được trả lại dưới dạng dung dịch lỏng dễ hấp thụ nhất đối với rễ cây trồng, tạo nên một vòng lặp sinh thái hoàn hảo, khép kín và vô tận. Chuyển sang phần 2, đã đến lúc chúng ta nhìn nhận phương pháp này dưới lăng kính của động lực học lên men. Tại sao JADM lại hiệu quả đến vậy? Thực ra, dữ liệu đồng học hóa học giải thích điều này rất rõ ràng. Có bao giờ quý vị đi ngang qua một đống ủ phân hữu cơ thông thường và ngửi thấy mùi khai nồng nặc của ammoniac không? Đó chính là sự lãng phí đang bốc hơi lên trời đấy. Trong các phương pháp ủ phân hiếu khí truyền thống, tức là quy trình đòi hỏi phải cào xới, đảo trộn liên tục hoặc dùng máy sục khí, các hợp chất hữu cơ dễ bay hơi mang nhiều nitơ và lưu huỳnh sẽ ngay lập tức bị oxy hóa. Chúng biến thành khí ammoniac và hydrosulfit rồi vĩnh viễn bay mất vào bầu khí quyển.
cực kỳ lãng phí. Chưa kể, quá trình này còn sinh ra nhiệt lượng lớn, thiêu rụi carbon hữu cơ và thải ra ngoài dưới dạng khí CO2. Nhưng với quá trình lên men kỳ khí của radam, mọi thứ hoàn toàn khác biệt. JLIF được thực hiện trong môi trường nước tĩnh, đầy nắp lỏng để ngăn muỗi, chứ không niêm phong kín bưng. Trong môi trường ngập nước này, các phản ứng kỳ khí sẽ chuyển hóa các dưỡng chất bốc hơi chưa thành dạng muối amoni và sulfate. Điểm mấu chốt là các muối này hòa tan hoàn toàn vào trong nước. Kết quả là chúng ta giữ lại được trọn vẹn 100% giá trị dinh dưỡng, không thất thoát đi đâu một gram nào. Và chìa khóa làm nên phép màu của quá trình phân hủy đó chính là vi sinh vật bản địa, hay còn gọi là IMO. Một nguyên tắc tối thượng trong công nghệ radam là tuyệt đối không cần và không nên ném tiền qua cửa sổ cho các loại chế phẩm vi sinh thương mại đóng chai đắt đỏ. Thử nghĩ mà xem, làm sao một chủng vi sinh được nuôi cấy trong phòng thí nghiệm vô trùng ở một nơi xa xôi nào đó lại có thể sinh tồn tốt bằng vi sinh vật tại địa phương? Đội quân vi sinh vật tốt nhất, thiện chiến nhất, đói khát nhất đang nằm ngay ngoài kia dưới những thảm rừng quanh nhà. Việc sử dụng thảm mục lá tre hay đất mùn rụng trong rừng sâu làm chất kích hoạt vi sinh là một nước đi thiên tài. Bằng cách lấy một nắm đất mùn này, chúng ta đang cấy vào thùng ú hàng tỷ trùng vi khuẩn và nấm bản địa. Chúng là những thực thể đã trải qua hàng vạn năm đấu tranh sinh tồn, tiến hóa để thích nghi hoàn hảo với khí hậu khắc nghiệt, với biên độ nhiệt độ và độ pH của chính xác mảnh đất địa phương. Chúng không phải là những vi sinh vật yếu ớt, chúng là những chiến binh tự nhiên bất khả chiến bại. Khi những chiến binh vi sinh này chạm trán với cỏ dại trong môi trường nước, một vở kịch hóa học ngoạn mục sẽ diễn ra. Cụ thể, đó là quá trình thủy phân kỵ khí. Các vi sinh vật từ thảm mục sẽ tiết ra một lượng lớn enzyme vô cùng mạnh mẽ. Các enzyme này đóng vai trò như những chiếc búa, đập vỡ các liên kết cellulose và hemicellulose kiên cố, vốn là những bức tường thành bảo vệ cấu trúc vách tế bào của cỏ dại. Khi bức tường vách tế bào này bị nghiền nát và vỡ tung ra, kho tàng bên trong sẽ tràn ra ngoài dùng dịch nước. Đó không chỉ là hàng loạt khoáng chất đa vi lượng dưới dạng chi lết hữu cơ cực kỳ dễ tiêu, mà điều tuyệt vời nhất là chúng giải phóng một lượng khổng lồ các hormone tăng trưởng nội sinh của thực vật, đặc biệt là auxins và gibberellins. Đây là những hormone chịu trách nhiệm kích thích sự đâm chồi, nảy lộc và phát triển vươn lóng mạnh mẽ. Việc hòa tan được lượng hormone tự nhiên này trực tiếp vào nước chính là lý do cốt lõi giải thích vì sao dung dịch JLF thường được ngợi ca như một loại thần dược sinh học bùng nổ cho cây trồng. Bước sang phần 3. Trước khi bắt tay vào làm, chúng ta bắt buộc phải điểm qua những cạm bẫy cực kỳ nguy hiểm và những sai lầm phổ biến mà nhiều người hay mắc phải. Đây không phải là một lời khuyên, mà là một lệnh cấm tuyệt đối và dứt khoát từ JADM. Không bao giờ, tuyệt đối không bao giờ được phép sử dụng mật rỉ đường, đường cát hay bất kỳ loại đường nào trong suốt quá trình ủ JLF. Triết lý của chúng ta được định nghĩa rõ là thủy phân kỵ khí kỵ đường. Chắc hẳn nhiều người sẽ thắc mắc tại sao lại khắt khe đến thế, vì ủ phân thông thường vẫn hay dùng mật rỉ đường để nuôi vi sinh cơ mà. Vấn đề nằm ở chỗ này. Khi ném đường vào thùng ủ, chúng ta đã vô tình can thiệp vào quy vật chọn lọc tự nhiên. Đường rất dễ ăn, vi sinh vật sẽ lười biếng lao vào ăn đường thay vì nhai các vách tế bào cỏ dại cứng đầu. Sự hiện diện của đường sẽ ưu tiên dung túng cho các chủng vi khuẩn háu đường, yếu ớt sinh sôi nảy nở bùng nổ. Tệ hại hơn, quá trình lên men đường sẽ làm môi trường ủ nhanh chóng bị chua, bị axit hóa nghiêm trọng. Môi trường axit này chính là ngòi nổ hoàn hảo để kích hoạt các mầm bệnh nấm mốc nguy hiểm tiềm ẩn phát triển. Hơn nữa, nếu đem một loại phân bón có tính axit cao tưới xuống vườn năm này qua năm khác, cấu trúc đất chắc chắn sẽ bị suy thoái và ngộ độc. Bên cạnh việc dùng đường, vẫn còn những lầm tưởng tai hại khác đang được lan truyền rầm rộ trên các diễn đàn mạng. Ví dụ như có lời khuyên cho rằng nên cắm thêm máy sủi bọt khí hồ cá vào thùng ủ GOF để chống thối. Tuyệt đối không! Việc sục khí sẽ lập tức phá vỡ nguyên lý kỵ khí, đưa oxy vào làm oxy hóa nitơ thành khí bay đi mất, đồng thời làm rối loạn hệ sinh thái kỵ khí đang phân giải cỏ. Một sai lầm kinh điển khác của người làm vườn là sự nóng vội. Thấy cỏ dại chứa nhiều dinh dưỡng, liền đâm nhổ rồi vứt ngay lên mặt luống làm lớp phủ bề mặt khi cỏ còn tươi nguyên. Hậu quả là, thay vì bón phân, chúng ta lại đang gieo rắc hàng triệu hạt cỏ dại chưa bị phân hủy và lây lan mầm bệnh ra khắp mặt ruộng. Cuối cùng, một cạm bẫy nữa là sự bỏ bê. Việc để thùng ủ GOS bị bốc hơi cạn nước hoặc lớp bám mặt khô nứt nẻ sẽ làm môi trường sống của vi sinh vật sụp đổ hoàn toàn. Nước là dung môi của sự sống. Hệ vi sinh đang hoạt động phân giải bên trong bắt buộc phải có nước để tồn tại. Phần 4. Mọi lý thuyết giờ đây sẽ được cụ thể hóa. Chúng ta sẽ cùng đi từng bước, chi tiết và thực tế nhất để tạo ra một thùng phân lỏng JLF. Sự vĩ đại thường bắt nguồn từ những điều giản đơn nhất. Quy trình làm JLF chỉ xoay quanh đúng 3 thành phần cốt lõi, không hơn không kém. Một là cỏ dại tươi hoặc bất kỳ loại tàn dư thực vật nào có sẵn. Hai là nước sạch tự nhiên, như nước mưa, nước giếng hay nước ao hồ.
3 là đất mùn lá tre hoặc thảm mục rừng sâu. Chúng ta vừa nói về lệnh cấm dùng đường, và giờ là lúc lý giải sự uyên bác sinh học đằng sau 3 nguyên liệu này. Khi chỉ có cỏ, nước và vi sinh từ đất mùn, chúng ta đang đẩy hàng tỷ vi sinh vật bản địa vào một môi trường sinh tồn khắc nghiệt. Không có đường để ăn sẵn, chúng bị ép buộc phải vắt kiệt sức lực, xâu xé và tiết enzyme để phân giải chính các mô vắt tế bào cứng cáp của cỏ dại để lấy thức ăn sinh tồn. Sự khắc nghiệt này là một bài kiểm tra chọn lọc tự nhiên vô cùng hoàn hảo, giúp nhân bản và mài dũa ra những chủng vi sinh bản địa dai sức nhất, đói khát nhất và mạnh mẽ nhất cho khu vườn. Và khi bắt tay vào thực hành, sự đơn giản trần trụi của nó sẽ làm bất cứ ai cũng phải bất ngờ. Không hề có máy móc đắt tiền, không mạng lọc phức tạp, không cần áo bảo hộ hóa chất. Tất cả những gì cần làm là kiếm một chiếc thùng phi nhựa, tống đầy cỏ dại tươi vào đó cho đến tận miệng thùng. Tiếp theo, đổ nước sạch ngập tràn lên toàn bộ lượng cỏ. Cuối cùng, ném vào đó một nắm thảm mục lá tre lấy từ rừng. Chỉ một nắm nhỏ thôi là đủ để kích hoạt cả một hệ thống sinh học khổng lồ. Để tránh việc cỏ nổi lên phần, hãy lấy một hòn đá to hoặc vài viên gạch đè nén cho cỏ chìm hẳn xuống dưới mặt nước. Đậy nắp thùng lại, không cần kín bưng, chỉ cần đậy để ngăn muỗi vào đẻ trứng là được. Sự tối giản đến kinh ngạc này, loại bỏ mọi rào cản kỹ thuật, chính là thứ sức mạnh to lớn giúp bất kỳ nhà nông nào, ở bất kỳ tầng lớp hay quốc gia nào, cũng có thể lập tức tiếp cận và sở hữu nền nông nghiệp tự chủ ngay tại sân nhà mình. Thế rồi sau vài tuần, có khi là vài tháng tùy thuộc vào thời tiết, nếu mở nắp thùng ra, những dấu hiệu của một mẻ lên men kỵ khí thành công sẽ hiện diện rõ rệt. Trên bề mặt nước sẽ hình thành một lớp màng sinh học, ván hữu cơ, sủi bọt, và tất nhiên đi kèm với đó là một thứ mùi thối rất đặc trưng do sự phân hủy kỵ khí tạo ra. Rất nhiều người lính mới khi ngửi thấy mùi này đã hoảng sợ và tưởng mẻ ủ bia hỏng. Đừng lo lắng, đó là mùi của sự sống đang được tái tạo, mùi của khoáng chất đang được giải phóng. Quá trình thủy phân cellulose trong tự nhiên diễn ra rất chậm rãi, ung dung. Bí quyết quan trọng nhất ở giai đoạn này chính là sự kiên nhẫn. Cứ để mặc nó đó. Thời gian ủ càng lâu, hệ vi sinh càng có đủ thời gian để nghiền nát triệt để các vách tế bào. Nhờ đó, lượng khoáng chất và hormone hòa tan vào trong nước sẽ càng trở nên tinh khiết, dễ tiêu và đậm đặc hơn bao giờ hết. Bước sang phần 5. Nắm trong tay một loại thần dược, nhưng nếu không biết cách dùng, nó sẽ trở thành thuốc độc. Chúng ta phải tuyệt đối tuân thủ nguyên tắc an toàn. Nguyên tắc an toàn tối thượng đó được gói gọn trong con số tỷ lệ vàng này, 1/100. Phải nhấn mạnh lại một lần nữa, dung dịch phân lỏng cỏ dại già đàm GLF nguyên chất mang nồng độ dưỡng chất cực kỳ đậm đặc. Nó mạnh hơn rất nhiều so với trí tưởng tượng thông thường. Do đó, trước khi đưa ra sử dụng để tưới vào gốc hay phun sương qua mặt lá, luôn luôn phải pha loãng ít nhất 1 phần phân lỏng với 100 phần nước sạch, tức là 1 lít GLF pha với 100 lít nước. Thậm chí, đối với cây con non yếu, tỷ lệ này còn phải lỏng hơn nữa. Sự pha loãng chuẩn xác và cẩn trọng này không chỉ là một lời nhắc nhở, nó là lằn ranh sinh tử, quyết định sự thành bại của toàn bộ mùa vụ. Tại sao lại phải cẩn thận đến vậy? Bởi vì nếu mang tâm lý tham lam, bón phân với nồng độ quá cao, do nóng vội muốn cây lớn nhanh, chúng ta sẽ tự tay tàn phá sinh lý của thực vật. Hậu quả đầu tiên, dễ thấy nhất là hiện tượng sốc thẩm thấu, hay giới nhà nông thường gọi là cháy rễ. Khi nồng độ muối khoáng trong đất quá cao so với bên trong rễ, theo nguyên lý thẩm thấu, nước sẽ bị hút ngược từ vách tế bào lòng hút ra ngoài đất, cây sẽ bị mất nước đột ngột, héo rũ tức tủi và chết cháy ngay cả khi đất vẫn đang ướt đẫm. Hậu quả tai hại thứ hai, đặc biệt nguy hiểm đối với các loại cây ăn trái đang trong giai đoạn ra hoa đậu quả. Một lượng dư thừa nitơ đột ngột dội xuống từ phân lỏng đậm đặc sẽ phát tín hiệu sai lệch, gây ra hiện tượng đảo ngược chu kỳ sinh trưởng. Nghĩa là sao? Cây trồng sẽ lập tức từ bỏ về nuôi hoa, vứt bỏ quả non để quay ngoắt lại trạng thái phát triển sinh dưỡng, đâm chồi ra lá và vườn lóng thân. Toàn bộ năng suất thu hoạch của cả một năm trời sẽ bị phá hủy hoàn toàn chỉ vì một gáo phân tưới quá tay. Do đó, khẩu quyết luôn phải ghi nhớ là pha loãng và luôn luôn pha loãng. Phần 6, phần cuối cùng của chúng ta. Khi đã nắm vững kỹ thuật, hãy cùng ngẩng đầu lên để nhìn về bức tranh vĩ mô, tự do sinh thái và tự chủ kinh tế. Mục tiêu cuối cùng của Radam là đưa hoạt động nông nghiệp trở lại với nông dân. Câu nói đầy sức nặng này của tiến sĩ Jean Sancho đã tóm gọn toàn bộ linh hồn và triết lý của phương pháp này. Trong nhiều thập kỷ qua, hệ thống nông nghiệp đã vô tình biến người nông dân thành những mắt xích lệ thuộc. Nhưng nay, bằng việc ứng dụng JNF, tái lập thành công chu trình tuần hoàn dinh dưỡng bản địa, chúng ta đang khôi phục lại toàn bộ mạng lưới thức ăn khổng lồ và phức tạp bên trong lòng đất. Một nền đất sống có hệ vi sinh vật bản địa khỏe mạnh, tơi xốp sẽ tự động phân giải khoáng chất, tự động sinh ra kháng thể chống lại mầm bệnh. Khi đất đai tự vận hành được khả năng cung cấp dưỡng chất, người trồng trọt sẽ được giải phóng hoàn toàn khỏi áp bức tài chính, không còn phải oằn mình trả nợ cho các hóa đơn phân bón thương mại đắt đỏ nữa. Đó thưa quý vị, không chỉ đơn thuần là kỹ thuật canh tác hữu cơ, đó thực sự là một bản tuyên ngôn tự hào về quyền tự do kinh tế của người nông dân. Khép lại bài phân tích chuyên sâu ngày hôm nay, hình ảnh về một chu trình tuần hoàn dinh dưỡng tự nhiên chắc hẳn đã để lại trong chúng ta một suy ngẫm mãnh liệt.
Liệu việc khiêm tốn học hỏi và nhìn nhận lại vai trò vĩ đại của tự nhiên có thật sự là chiếc chìa khóa vạn năng mở ra cánh cửa tiến tới tự do sinh thái và tài chính bền vững không? Câu trả lời không nằm trên lý thuyết mà nó đang nằm ngay trong chính thùng ủ phân lỏng GLF đầu tiên sắp được thiết lập tại trang trại của quý vị. Đã đến lúc chúng ta cần hành động. Hãy thu thập cỏ dại, tìm một nắm thảm một lá tre, đổ đầy nước và để hàng tỷ vi sinh vật bản địa cần mẫn làm việc thay cho mình. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi bài phân tích. Chúc cho những mùa vụ sắp tới luôn chịu quả và tràn đầy sức sống tự nhiên. Hẹn gặp lại trong những chủ đề chuyên sâu tiếp theo.